Mến chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi từ sợi macrame 2mm được phối hai màu, đó là màu vàng tươi và màu beige. Họa tiết tuy đơn giản nhưng vô cùng xinh xắn đó các bạn. Chiếc túi này có chiều ngang miệng túi là khoảng 37cm đó các bạn. Và chiều cao là khoảng 27cm nha các bạn. Xinh lắm các bạn. Để móc chiếc túi này thì các bạn cần chuẩn bị hai màu sợi macrame 2mm. Màu đầu tiên là màu beige. Chuẩn bị một cuộn nhưng các bạn đi chắc là dư chứ không có hết một cuộn đâu. Còn màu vàng tươi này thì chúng ta chuẩn bị tầm 1/3 cuộn thôi là đủ rồi. Và các bạn sử dụng kim móc 3.0 nha. Các bạn cũng chuẩn bị một mảnh canvas để chúng ta lót cái phần đáy túi. Quẹt ra, kéo, một ít kim đánh dấu và súng bắn keo để mình dán cái phần quay vào các bạn. Rồi chúng ta tiến hành thao tác nha các bạn. Trước tiên các bạn tạo vòng tròn ma thuật. Rồi các bạn gầy lên 30 bính. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi đã được 30 bính rồi. Bây giờ các bạn lên 3 bính. 1, 2, 3. Các bạn quấn chỉ mình đi 5 kim vào bính số 30 đó. Các bạn đi thêm 2 mũi kép đơn chung chân vào bính số 30. Rồi. Chúng ta lên 3 bính là các bạn tính 1 mũi kép đơn. Sau đó mình đi 2 mũi chung chân nữa là xem như các bạn có 3 mũi kép đơn chung chân rồi. Thì chúng ta đi 2 đầu, mỗi một đầu sẽ là 6 mũi kép đơn chung chân. Bây giờ mình đi 3 mũi trước, sau đó đến cuối vòng các bạn đi thêm 3 mũi nữa vào. Bây giờ chúng ta sẽ đi một hàng 28 mũi kép đơn các bạn. Chúng ta đi một hàng 28 mũi kép đơn rồi, còn bính cuối cùng các bạn sẽ đi 6 mũi kép đơn chung chân. 1 mũi kép đơn nè. 2 mũi kép đơn. 3 mũi kép đơn. Khi các bạn đi 3 mũi rồi, các bạn sẽ vắt cái sợi chỉ qua. Sau đó các bạn đi phía bên đây nè, 3 mũi nữa. 4 mũi kép đơn. 5 mũi kép đơn và 6 mũi kép đơn. Sau đó các bạn đi một hàng 28 mũi kép đơn. Đến cuối hàng chúng ta lại đi thêm 3 mũi kép đơn chung chân vào mũi chúng ta bắt đầu đi đó. Là đủ ở hai đầu, mỗi một đầu các bạn sẽ có 6 mũi kép đơn chung chân. Rồi bây giờ mình sẽ đi một hàng 28 mũi kép đơn. Rồi đến cuối vòng này các bạn đi 3 mũi chung chân vào đây nữa là đủ 6 mũi ha. Sau đó các bạn kết vòng bằng một mũi trượt. Chúng ta sẽ đâm kim vào bính thứ 3 là chúng ta xuất phát đó. Các bạn đi lên 3 bính thì bây giờ các bạn đâm kim qua cái bính thứ 3. Các bạn đâm kim qua 2 sợi như thế này. Rồi mình quấn chỉ kéo qua trượt lên luôn. Vậy là các bạn vừa xong vòng 1 ha. Mình lên vòng 2. Các bạn lên 3 bính là mình tính một mũi kép đơn rồi. Ở vòng 2 thì cái phần đầu này nè các bạn sẽ đi mũi V. Để mình dùng kim đánh dấu lại các bạn. Các bạn dùng kim đánh dấu ở hai đầu phần mà các bạn đi 6 mũi chung chân đó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi phần đầu này cũng vậy, các bạn sẽ 1, 2, 3 nè. Phần này là tiếp giáp mình không có tính nha các bạn. Và phần mũi trượt là 1 nè, 2, 3. Rồi, trước tiên mình đi 3 mũi ở đầu này là mũi V đi. Các bạn lên 3 bính là tính 1 mũi ha. Bây giờ mình đi chung chân vào cái mũi các bạn vừa trượt nữa thì chúng ta sẽ tính là 2 mũi chung chân là thành mũi V ha.
một mũi nữa là 2. Rồi chúng ta đi tiếp tục nè. 2 mũi kép đơn chung chân, 1 mũi, thêm 1 mũi nữa, 2 mũi, và ngay vị trí đánh dấu này các bạn đi 2 mũi kép đơn chung chân nữa. Sau khi đi xong thì các bạn sẽ dùng kim đánh dấu vào mũi chúng ta vừa đi. Rồi các bạn đi một hàng 28 mũi kép đơn. Đến phần đầu này chúng ta cũng sẽ đi mũi V, là sau khi đi xong chúng ta có cái đầu này là 12 mũi nè, đầu này 12 mũi, và hai bên đây mỗi một bên các bạn sẽ có 28 mũi kép đơn. Rồi mình thao tác đến cuối vòng 2 chúng ta gặp nhau nha các bạn. Rồi đến cuối vòng 2 thì các bạn kết vòng bằng một mũi trượt nè, các bạn cũng đâm kim qua mũi bính thứ 3. Các bạn trượt. Rồi, bây giờ mình lên vòng thứ 3. Các bạn cũng lên 3 bính. Ở đây vòng thứ 3 phần đầu này các bạn sẽ đi 1x 1V. Bây giờ các bạn lên 3 bính là tính 1x rồi. Mũi tiếp theo là các bạn đi mũi V là 2 mũi kép đơn chung chân. Tiếp tục 1x trở lại. Rồi, V là 2 mũi kép đơn chung chân đó các bạn. Rồi 1x, rồi ngay vị trí kim đánh dấu là mình đi mũi V nha các bạn. Sau đó mình đánh dấu trở lại. Rồi mà mình tiếp tục đi một hàng 28 mũi kép đơn. Các bạn đi một hàng 28 mũi kép đơn nè. Sau đó đến phần đầu này mình cũng đi 1x 1V. Rồi một hàng 28 mũi kép đơn phía bên đây. Và phần còn lại thì các bạn cũng sẽ đi 1x 1V. Và mình kết thúc vòng thứ 3. Chúng ta sẽ gặp nhau. Đến cuối vòng 3 thì các bạn cũng kết vòng bằng một mũi trượt nè. Sau đó chúng ta lên 3 bính. Và các bạn lên vòng 4. Ở vòng 4 thì các bạn sẽ đi 2x 1V. Mình lên 3 bính là mình tính 1x rồi các bạn. Mình đi 1x nữa. Và cuối cùng là đi mũi V. Mình nói như thế này để các bạn lưu ý dễ hiểu luôn. Ví dụ như ở vòng chúng ta đang đi là vòng 4 thì khi các bạn tăng thì các bạn để ý nè, mình tăng ở ngay giữa cái mũi V ở hàng phía dưới luôn nè. Đây, các bạn sẽ đi mũi V. Rồi, sau đó các bạn đi 2x tức là đi 1x 2x nè. Sau đó ngay cái vị trí mũi V ở hàng dưới nè các bạn cũng đi mũi tăng. Rồi, mũi V ở hàng dưới nè các bạn đi mũi tăng. Rồi tương tự như vậy bây giờ các bạn sẽ đi 2x 1V. Rồi ngay vị trí mũi V hàng dưới nè các bạn. Hàng trong á, chúng ta sẽ đi 2 mũi kép đơn chung chân. Gọi là mũi V. Rồi các bạn lại đi 2x. Mình gỡ kim đánh dấu ra luôn. Ngay vị trí đánh dấu là các bạn đi mũi V. 1x nè. 2x nè. Và các bạn đi mũi V. 2 mũi kép đơn chung chân. Sau đó các bạn đánh dấu trở lại. Rồi tương tự như vậy các bạn sẽ đi một hàng 28 mũi kép đơn. Và phần đầu này chúng ta cũng sẽ tăng là 2x 1V. Và 28 mũi kép đơn tiếp tục một hàng. Và phần cuối cùng chúng ta cũng sẽ tăng 2x 1V. Mình kết vòng và mình gặp nhau ở cuối vòng thứ 4. Đến cuối vòng 4 thì các bạn kết vòng bằng một mũi trượt. Và mình cắt chỉ và giấu sợi chỉ luôn. Sau đó các bạn thao tác thêm một mảnh giống y như vậy nữa. Rồi sau khi các bạn thao tác 2 mảnh xong rồi thì mảnh sau các bạn đừng cắt chỉ, mình duy trì sợi chỉ này. Mình cắt canvas. Các bạn lưu ý nè, khi mình quay như thế này thì cái mảnh gần các bạn nhìn nó to hơn cái mảnh xa này ha. Nhưng mà thực tế bên ngoài là hai mảnh bằng nhau. Giả sử mình đổi lại nè. Đó, các bạn sẽ thấy mảnh này to hơn ha. Mảnh nào ở gần thì các bạn nhìn nó to hơn thôi. Thành ra là các bạn cũng đừng có thắc mắc nha. Tại sao mảnh to mảnh nhỏ, hai mảnh bằng nhau? Tại vì mình đi số mũi bằng nhau. Rồi, bây giờ sau khi như vậy thì các bạn sẽ để canvas vào và mình vẽ.
Sau đó các bạn cắt theo cái đường mình vẽ nè. Sau khi cắt canvas xong thì các bạn sẽ để mảnh canvas vào giữa như thế này. Và các bạn dùng kim đánh dấu để mình định vị ha. Các bạn sẽ để mảnh canvas lọt vào bên trong luôn. Rồi khi các bạn định vị bằng những kim đánh dấu như thế này thì các bạn sẽ kết hai mảnh lại với nhau. Bây giờ mình lên một bính nè. Rồi các bạn sẽ đâm kim từ ở trên nè. Và các bạn sẽ nhìn ở mặt dưới cho nó đều ha. Rồi. Số mũi hai mảnh bằng nhau nên chúng ta đi khớp nhau hết nha các bạn. Rồi các bạn đi đến cuối vòng luôn ha. Rồi khi các bạn đi xung quanh phần chân đế rồi, mình khâu hai mảnh lại với nhau. Thì bây giờ các bạn lên phần thân. Ở phần thân thì các bạn đi như thế này. Các bạn lên một bính nha. Và mình đâm kim vào một sợi thôi. Một sợi bên dưới nè, các bạn đi mũi đơn. Ở phần này các bạn đi lỏng tay ha. Rồi các bạn cứ đi xung quanh bao nhiêu mũi thì mình đi bấy nhiêu. Và các bạn chỉ đâm kim vào một sợi thôi. Các bạn đi mũi đơn. Khi các bạn đi một hàng mũi đơn xung quanh chân đế, chúng ta đi hàng mũi đơn đầu tiên của phần thân đó các bạn. Mình đâm kim vào một sợi nè. Rồi, bây giờ mình kết hàng và lên hàng thứ hai. Các bạn kết hàng như thế này. Mình gỡ kim ra. Các bạn đâm kim qua một sợi của mũi đầu tiên nè. Các bạn kéo chỉ qua. Rồi, các bạn lên một bính. Sau đó, bắt đầu từ hàng thứ hai của phần thân thì các bạn đâm kim qua cái sợi vắt ngang ở bên trong nè. Đó, những cái sợi này nè các bạn. Bây giờ mình đi sợi đầu tiên nè. Mũi đầu tiên luôn. Đó, các bạn kéo chỉ lên. Ở phần này các bạn đi lỏng tay ha. Mũi đầu tiên. Vẫn là mũi đơn nhưng các bạn đâm kim qua cái sợi vắt ngang ở bên trong. Đó. Rồi, tương tự như vậy thì các bạn đi tròn vòng luôn ha. Chúng ta đang ở vòng 2. Thứ hai thì các bạn cũng kết vòng giống như hàng thứ nhất. Các bạn đâm kim vào một sợi của mũi đầu tiên. Các bạn kéo qua. Rồi sau đó lên một bính. Bây giờ ở hàng thứ ba thì các bạn lại đâm kim vào một sợi tiếp. Đó, các bạn đâm kim vào một sợi. Rồi chúng ta đi đến cuối hàng thứ ba, chúng ta gặp nhau nha các bạn. Rồi đến cuối hàng thứ ba thì các bạn cũng kết vòng. Chúng ta kết vòng như những cái vòng dưới, các bạn đâm kim một sợi nè. Kéo đầu chỉ qua, rồi lên một bính. Ở hàng thứ tư thì các bạn lại đâm kim vào cái sợi vắt ngang bên trong. Các bạn sẽ xen kẽ. Một hàng thì các bạn đâm kim vào một sợi. Và một hàng thì các bạn đâm kim vào cái sợi vắt ngang bên trong. Rồi các bạn lên tổng cộng là 10 hàng mũi đơn. Mà các bạn sẽ đi là một hàng đâm kim vào
cái sợi vắt ngang phía sau, và một hàng thì các bạn đâm kim vào một sợi như thế này, xen kẽ nhau thì mình đi đủ 10 hàng các bạn. Đây, phần này là các bạn đâm kim vào sợi một sợi như thế này, còn cái hàng này nè là các bạn đâm kim phía sau của cái mũi này, là cái sợi vắt ngang này nè, là nó sẽ ra cái hoa văn như thế này. Chúng ta đi xen kẽ 10 hàng như vậy, tổng cộng là 10 hàng, 5 hàng mũi đâm kim vào sợi vắt ngang và 5 hàng mũi các bạn đi vào một sợi như thế này. Đó. Rồi sau khi đi như thế này thì chúng ta kết vòng. Bây giờ mình sẽ đi hoa văn đó các bạn. Các bạn kết vòng, cắt chỉ và giấu sợi chỉ luôn. Rồi, như vậy thì tổng cộng xung quanh chúng ta có tổng cộng là 104 mũi nha các bạn. Do ở phần đầu này nè, các bạn đi 6 mũi thì 6 nhân với lại 4 thì bằng 24, 24 cộng với là 24 ở hai bên là 48. 48 các bạn có hai bên, mỗi bên 28 là thành 56. 56 cộng với lại 48 ra 104 mũi. Rồi, bây giờ mình sẽ đi hoa văn lưới màu vàng các bạn. Để mình quay gần lại cho các bạn dễ nhìn ha. Rồi các bạn quấn chỉ 3 lần nè. Đây mình làm lại nè. 1, 2, 3. Rồi, các bạn sẽ đâm kim vào cái phần mình đánh dấu nè. Các bạn gỡ ra hen. Mà mình lòn ra phía sau nè. Mình không có để phía trước, các bạn lòn ra phía sau. Rồi, đâm kim vào cái phần đánh dấu đó. Các bạn kéo chỉ lên. Thì lúc này trên kim có 2, 4, 5 sợi nè. Các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi một lần, là trên kim còn 4 sợi. Các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi nữa, trên kim còn 3 sợi. Bây giờ các bạn nhìn lại nè, cái phần mình lên 9 bính đó thì các bạn đếm 1, 2, 3. Ở bính thứ 3, rồi bắt đầu các bạn đâm kim vào 1, 2, 3. Đâm kim vào bính thứ 4. Các bạn quấn chỉ trượt qua một sợi, rồi trên kim vẫn còn 3 sợi. Sau đó các bạn quấn chỉ kéo hết qua, quấn chỉ kéo qua 2 sợi 2 lần nữa. Các bạn sẽ ra chữ X như thế này nè. Rồi, bây giờ mình không cần phải đánh dấu nữa. Các bạn lại tiếp tục nè. Các bạn quấn chỉ 3 lần. 1, 2, 3. Các bạn bắt đầu đếm nè. Cái chân mũi mình đâm kim xuống là bỏ ha. Các bạn đếm 1, 2, 3 đến chân mũi thứ 4. Đâm kim xuống, kéo chỉ lên. Quấn chỉ kéo qua 2 sợi một lần, 2 sợi lần thứ 2, 2 sợi lần thứ 3 và 2 sợi lần thứ 4. Rồi, sau đó các bạn lên 3 bính. Rồi các bạn lại quấn chỉ 3 lần như vậy nữa. Đây các bạn quấn nè. 1, 2, 3. Rồi lòn ra phía sau nè. Và các bạn đâm kim vào cái chân mũi mà các bạn đã đâm kim rồi đó. Bây giờ mình đi thêm mình đâm kim thêm một lần nữa ha. Các bạn đâm kim xuống, kéo chỉ lên, nó nằm phía bên trong nha các bạn. Rồi lúc này trên kim có 5 sợi nè. Các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi một lần, quấn chỉ đâm kim kéo qua 2 sợi 2 lần. Rồi lúc này các bạn xoay lại nè. Các bạn thấy cái đường xoắn nè, 1, 2 nè, 3 và trên cùng là 4 thì các bạn đếm là 1, 2. Mình lật ra phía sau. Các bạn đâm kim qua cái sợi phía sau á, kéo chỉ lên trượt qua một sợi trên kim. Rồi, trên kim còn 3 sợi thì các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi, quấn chỉ kéo qua 2 sợi. Rồi các bạn có chữ X thứ 2. Tiếp tục. Các bạn quấn chỉ 3 lần nữa. Mình lại đếm nè. 1, 2, 3 đến chân mũi thứ 4. Đâm kim xuống, kéo chỉ lên. Rồi quấn chỉ kéo qua 2 sợi một lần, kéo qua 2 sợi 2 lần, kéo qua 2 sợi 3 lần và kéo qua 2 sợi 4 lần. Sau đó các bạn lên 3 bính. Các bạn lên 3 bính để tạo cái khoảng này nè. Mình lên 3 bính này nè các bạn. Rồi, các bạn lại quấn chỉ 3 lần nữa. Mình lòn kim ra phía sau nè. Đâm kim vào chân mũi mình đã đi nè. Các bạn đâm kim thêm một lần nữa. Quấn chỉ kéo lên. Rồi, các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi một lần. Quấn chỉ kéo qua 2 sợi lần thứ 2. Trên kim còn 3 sợi nè. Bắt đầu các bạn mới xoay lại nè. Các bạn thấy có 4 đường xoắn đó. 1 đường, 2 đường, 3 đường
đường xoắn ở trên cùng nữa. Như vậy thì các bạn đếm 1, 2, lật ra phía sau nè. Ở ngay đường xoắn thứ hai mà các bạn đâm kim một cái sợi phía sau nè. Quấn chỉ kéo lên, trượt qua luôn một sợi trên kim. Rồi sau đó còn 3 sợi thì các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi một lần. Quấn chỉ kéo qua 2 sợi lần thứ hai. Các bạn có mũi ít thứ 3. Rồi để mình làm thêm một lần nữa cho các bạn dễ hiểu ha. Bây giờ khi các bạn đi xong một chữ X rồi thì chúng ta tiếp tục đi. Các bạn quấn chỉ. Có nghĩa là khi mình tạo ra chữ X xong rồi các bạn không có lên bính nào hết. Chúng ta đi tiếp tục á. Các bạn quấn chỉ 3 lần. Rồi. Đếm đến chân mũi thứ tư, 1, 2, 3. Thứ tư nè. Đâm kim xuống. Kéo chỉ lên. Rồi các bạn kéo chỉ qua 2 sợi 4 lần. Rồi sau đó các bạn lại lên 3 bính nè. Rồi mình lại quấn chỉ 3 lần nữa. Lòn ra phía sau. Đâm kim vào cái chân mũi ở phía trước của mình. Chân mũi mình đã đi. Đâm kim xuống, quấn chỉ kéo lên. Sau đó các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi một lần. Quấn chỉ kéo qua 2 sợi lần thứ hai. Sau đó nhìn lại cái sợi xoắn mình đã đi nè, thì các bạn thấy 1 xoắn, 2 xoắn, lật ra phía sau. Xoắn thứ hai đó thì các bạn đâm kim qua, trượt lên luôn, trượt qua 1 sợi trên kim. Còn lại 3 sợi thì mình kéo chỉ qua 2 sợi một lần, kéo chỉ qua 2 sợi lần thứ hai. Rồi, tương tự như vậy thì các bạn đi đến cuối hàng. Chúng ta có tổng cộng là 26 chữ X như thế này nè. 1, 2, 3, 4. Mình đã được 4 chữ X rồi đó các bạn. Rồi, khi các bạn đi chữ X cuối cùng nè, thì mình kết vòng. Các bạn đâm kim qua cái khoảng trống đầu tiên chúng ta đi đó. Các bạn lên 9 bính, lên một hơi 9 bính các bạn đi đó. Thì chúng ta đã có 3 bính là dành cho hàng ngang, 6 bính dành cho hàng dọc này nè, hàng xéo này nè các bạn. Đó, thành ra bây giờ các bạn kết vòng. Các bạn đâm kim vào khoảng trống này, trượt lên và cắt chỉ. Các bạn giấu sợi chỉ luôn. Bây giờ mình sẽ nối cái sợi chỉ màu be gừng vào, chúng ta đi 2 hàng mũi đơn. Rồi, các bạn đi như thế này. Các bạn đâm kim vào cái phần mình kết vòng đó. Các bạn kéo chỉ lên. Lên 1 bính. Và các bạn đi 1 mũi đơn ngay vị trí đó luôn. 1 mũi đơn. Còn ở phần trong này nè, các bạn đi 3 mũi đơn. 1, 2, 3. Rồi, đến cái phần ở khoảng trống này nè các bạn đi 1 mũi đơn. Cái phần tiếp giáp 2 chữ X đó là các bạn đi 1 mũi đơn. Rồi đến cái phần mà các bạn lên 3 bính để chúng ta đi cái mũi X xéo lại đó, là các bạn đi 3 mũi đơn. 1, 2, 3. Rồi, các bạn vừa đi vừa nẹp 2 cái đầu sợi chỉ vào luôn nha. Rồi đến khoảng trống tiếp giáp 2 chữ X là các bạn đi 1 mũi đơn. Tiếp theo đi 3 mũi đơn. 1, 2, 3. Rồi tương tự như vậy, mình đi đến cuối hàng các bạn. Rồi khi các bạn đi 1 hàng mũi đơn, các bạn kết vòng. Sau đó lên 1 bính. Rồi bây giờ các bạn lại đi hàng mũi đơn thứ hai, các bạn đâm kim vào cái sợi vắt ngang bên trong nè. Rồi chúng ta đi đến cuối hàng nha các bạn. Rồi ở hàng mũi đơn thứ hai các bạn đi vào cái sợi vắt ngang nè, thì chúng ta sẽ tăng 4 mũi các bạn. Do hiện tại số mũi xung quanh đây là các bạn có 104, bây giờ các bạn tăng để thành 108. Tại sao mình tăng thành 108? Tại vì cái chữ X này nè các bạn đi là chúng ta chiếm 4 mũi. Như vậy để tăng thì các bạn phải tăng 4 mũi hoặc tăng 8 mũi. Bây giờ chúng ta tăng từ từ. Ở hàng đầu tiên các bạn tăng 4 mũi thì các bạn sẽ chia đều ra thôi, chứ không có nhất thiết là mình ở vị trí nào. Ví dụ các bạn tăng ở đây đi. Đó, ví dụ các bạn tăng ở vị trí này 1 mũi nè. Đây là 4 vị trí này các bạn đi mũi V để chúng ta sẽ có
cái hàng trên là chúng ta tăng lên 4 mũi là thành 108 mũi nha. Bây giờ các bạn đi như thế này, đây. Ở vị trí này mình gỡ ra đi. Các bạn sẽ đi đến đây rồi chúng ta tăng nè. Rồi, đến mũi này các bạn sẽ đi 2 mũi đơn chung chân. Bạn đi 1 mũi nè. Mình lại đi thêm 1 mũi nữa vào đây nữa. Rồi, chúng ta đi bình thường trở lại, mỗi mũi 1 chân. Đến những vị trí các bạn đánh dấu như thế này là mình tăng. Rồi, chúng ta tiến hành thao tác đến cuối vòng nha các bạn. Cuối vòng các bạn nhớ đếm lại chúng ta có 108 mũi nha. Rồi, đến mũi cuối cùng thì các bạn cắt chỉ và kéo sợi chỉ lên, chúng ta giấu sợi chỉ luôn các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi hoa văn chữ X màu vàng. Ở hàng dưới này thì các bạn có 26 chữ X, nhưng lên hàng trên này thì các bạn có 27 chữ X nha. Do chúng ta vừa tăng thì các bạn đánh dấu nè ở vị trí đây. Rồi các bạn đếm nè, 1, 2, 3. Bỏ cái chân mũi mình đánh dấu nè, các bạn đếm 1, 2, 3, chân mũi thứ tư. Kéo chỉ lên. Lên 9 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rồi các bạn quấn chỉ 3 lần. Mình đâm kim vào cái vị trí các bạn đánh dấu nè, các bạn gỡ ra. Một, hai, ba. Rồi, các bạn lòn ra phía sau nè. Mình đâm kim vào đây. Quấn chỉ kéo lên. Trên kim có 5 sợi nha các bạn. Mình quấn chỉ kéo qua 2 sợi một lần. Quấn chỉ kéo qua 2 sợi lần thứ hai. Rồi các bạn sẽ đếm nè. 1, 2, 3 đến bính thứ tư. Đâm kim qua, kéo chỉ lên, trượt qua một sợi trên kim luôn. Rồi trên kim còn 3 sợi, các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi một lần. Kéo qua 2 sợi lần thứ hai. Các bạn đã được cái chữ X đầu tiên. Chữ X dưới và hàng chữ X trên là riêng biệt, chúng ta không có cái mối quan hệ nào với nhau nha các bạn. Rồi, bây giờ các bạn lại tiếp tục nè. Quấn chỉ 3 lần. Các bạn đếm nè, 1, 2, 3 đến chân mũi thứ tư nè. Đâm kim xuống, kéo lên. Quấn chỉ kéo qua 2 sợi 4 lần. Rồi, các bạn lên 3 bính. Rồi quấn chỉ 3 lần. Lòn kim ra phía sau, đâm kim vào cái chân mũi các bạn đã đi nè. Kéo chỉ lên. Rồi trên kim có 5 sợi thì các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi một lần. Quấn chỉ kéo qua 2 sợi lần thứ hai. Rồi các bạn thấy 4 cái xoắn nè, 1, 2, 3, 4. Đó, các bạn đếm đến xoắn thứ hai thôi, 1, 2, lật ra phía sau. Đâm kim qua. Kéo chỉ lên, trượt qua luôn, một sợi trên kim. Rồi các bạn còn 3 sợi trên kim nha. Quấn chỉ kéo qua 2 sợi, kéo qua 2 sợi nữa, được chữ X thứ hai. Rồi bây giờ đến mình đi thêm chữ X thứ ba nữa cho các bạn dễ hiểu ha. Quấn chỉ 3 lần. Các bạn đếm 1, 2, 3 đến chân mũi thứ tư, đâm kim xuống, kéo lên, quấn chỉ kéo qua 2 sợi 4 lần. Rồi, lên 3 bính. Rồi tiếp tục quấn chỉ 3 lần. Lòn kim ra phía sau, đâm kim vào cái chân mũi phía trước mà mình đã đi rồi đó. Các bạn kéo lên, quấn chỉ kéo qua 2 sợi 2 lần như vậy, một lần nè, 2 lần. Rồi, các bạn đếm 1, 2 đến xoắn thứ hai, lật ra phía sau. Đâm kim qua sợi này nè, kéo lên, trượt qua một sợi trên kim luôn. Rồi trên kim còn 3 sợi thì các bạn quấn chỉ kéo qua 2 sợi một lần, kéo qua 2 sợi. Rồi, được chữ X thứ ba. Tương tự như vậy thì các bạn đi đến cuối vòng ha. Chúng ta được 27 chữ X như thế này. Rồi mình vừa đi hàng chữ X thứ hai các bạn. Đến cuối vòng thì các bạn cũng đâm kim qua cái khoảng trống nè, mình kéo chỉ trượt qua và cắt chỉ luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đi 2 hàng mũi đơn màu be gừng. Chúng ta đi y như vậy các bạn. Rồi chúng ta đâm kim vào ở vị trí mình trượt đó. Kéo chỉ màu be gừng lên. Lên một bính. Rồi các bạn cũng đi vào ngay chân mũi này.
1 mũi đơn. Rồi khoảng trống các bạn lên 3 bính đó, chúng ta đi 3 mũi đơn. Rồi khoảng trống tiếp giáp của hai chữ X là các bạn đi 1 mũi đơn. Rồi tương tự như vậy chúng ta đi đến cuối hàng. Các bạn nhớ là chúng ta đi xong thì các bạn có 108 mũi đơn nha. Rồi sau đó đi hàng thứ hai thì các bạn lại đâm kim vào cái sợi vắt ngang này. Rồi bây giờ mình thao tác nha các bạn. Rồi đến hàng mũi đơn thứ hai của cái chữ X thứ hai đó thì các bạn đâm kim vào cái sợi phía sau ha, cái sợi vắt ngang. Đồng thời chúng ta cũng tăng thêm 4 mũi, 4 vị trí như thế này các bạn. Là sau khi các bạn đi xong vòng này, chúng ta có 112 mũi và các bạn sẽ đi chữ X màu vàng này, các bạn có 28 chữ X. Rồi, mình thao tác nha các bạn. Bây giờ ở vị trí này nè, các bạn tăng 2 mũi đơn chung chân nè. 1 mũi nè, thêm 1 mũi. Rồi, các bạn tăng ở vị trí này. Rồi chúng ta tăng ở vị trí, các bạn đánh dấu, các bạn chia ra. Nói chung là mình chia đều chứ không có nhất thiết là ở vị trí nào hết. Các bạn cân đối để chúng ta chia ra cho số mũi nó tăng lên 4 mũi ở hàng này. Rồi các bạn lên tổng cộng là 5 hàng chữ X. Hàng đầu tiên là các bạn có 26 chữ X. Hàng thứ hai là 27 chữ X. Hàng thứ ba là 28 chữ X. Hàng thứ tư là 29 chữ X và hàng cuối cùng là 30 chữ X. Để tăng được cái chữ X lên như vậy thì các bạn tăng hàng mũi đơn màu be gừng nè. Mỗi một hàng mình tính bắt đầu từ cái hàng hoa văn thì các bạn đi hàng đầu tiên là các bạn tăng 4 mũi ở 4 vị trí hàng. 4 vị trí chúng ta tăng ngẫu nhiên, chia đều ra thôi chứ không có bắt buộc. Thì các bạn được 108. Rồi, lên hàng mũi đơn thứ hai thì mỗi một cái hàng như vậy thì các bạn có 2 hàng mũi đơn, mà hàng mũi đơn đầu tiên chúng ta không tăng thì mình không nhắc đến hàng. Hàng mũi đơn thứ hai các bạn tăng 4 mũi thì chúng ta được hàng thứ hai là 112 mũi, hàng thứ ba là 116 mũi, hàng thứ tư là 120 mũi. Rồi bây giờ các bạn lên, chúng ta đi lên đến miệng túi luôn, cái phần màu be gừng, và chúng ta đi xen kẽ giống như cái phần tiếp giáp ở phần đáy túi này các bạn. Các bạn đi, hiện tại trên miệng túi chúng ta có 120 mũi đơn. Thì các bạn đi xong rồi thì chúng ta sẽ xen kẽ. Hàng đầu tiên các bạn đâm kim vào một sợi. Rồi sau đó hàng thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim vào cái sợi vắt ngang. Tương tự như vậy thì các bạn lên tổng cộng 10 hàng mũi đơn trên miệng túi, là mỗi hàng là 120 mũi đơn. Rồi mình thao tác đến hàng thứ 10 chúng ta gặp nhau, sau đó mình sẽ đi phần viền túi màu vàng luôn nha các bạn. Rồi khi các bạn đi đủ 10 hàng ở phần miệng túi thì bây giờ các bạn sẽ cắt chỉ cái phần màu be gừng này. Mình đi một hàng mũi ngược màu vàng làm cái đường viền miệng túi đó các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ nối chỉ nè. Sau khi các bạn đi đến cuối hàng thì mình trượt qua, và bây giờ các bạn lên một bính. Ở phần này để mình hướng dẫn các bạn cho nó đẹp ha. Đây. Sau khi các bạn đi mũi cuối cùng nè, mình kéo chỉ lên và gỡ kim ra, các bạn sẽ lòn từ bên trong ra. Kéo cái đầu của sợi chỉ này qua. Rồi các bạn mới kéo cái sợi chỉ màu vàng lên. Đây các bạn rút cái sợi chỉ màu be gừng xuống cho nó sát xuống. Rồi các bạn vừa lên một bính đó ha. Bây giờ mình đi nè. Các bạn đi mũi ngược. Các bạn đâm kim qua hai sợi luôn. Quấn chỉ kéo lên. Sau đó quấn chỉ kéo qua. Tiếp tục. Đi mũi ngược là các bạn sẽ đi lùi ha. Rồi, đâm kim xuống hai sợi luôn nha các bạn. Kéo chỉ lên. Quấn chỉ kéo qua. Rồi,
Chúng ta đi tương tự như vậy đến cuối hàng nha các bạn. Rồi sau khi các bạn đi một hàng mũi ngược xong rồi, bây giờ phần tối mình đã xong. Bây giờ các bạn sẽ làm phần quai ha. Mình sẽ hướng dẫn các bạn làm phần quai như thế này. Mình đã làm một sợi rồi, bây giờ hướng dẫn các bạn làm thêm một sợi nữa ha. Đây. Các bạn đo cái sợi này nè, các bạn đo 4,5 mét. Rồi. Sau đó các bạn sắp đôi lại. Sắp đôi lại thì mỗi một sợi như vậy là các bạn có khoảng hơn 2,2 mét. Và các bạn làm 6 sợi như vậy. Đây, các bạn làm 6 sợi như vậy nè. Mỗi một sợi như vậy là mình sắp đôi lại thì một sợi dài là khoảng 4,5 mét. Các bạn sắp đôi lại là khoảng 2,2 mét. Thì các bạn làm 12 sợi như vậy nè. 2 nè, mình đếm như vậy là 2 nè. 4 nè. 6 nè. 8 nè. 10 nè. 12. Sau đó các bạn buộc cái đầu này lại. Rồi các bạn sẽ tết lại, các bạn chia làm 3. Ở đây sẽ có 12 sợi này, các bạn chia làm 3 phần, mỗi một phần 4 sợi. 2, 4. Đó. Rồi. 2, 3, 4. Rồi. Bây giờ các bạn sẽ tết lại thôi. Chúng ta đem ra ngoài, cái này mình đang ở trong máy quay nên nó hơi khó. Còn các bạn buộc cái đầu này vào một cố định một vị trí nào đó, xong các bạn tết lại. Bắt qua. Bắt lại. Các bạn tết nó lơi ra thôi chứ không có siết quá nha. Đó. Rồi các bạn vắt qua nè, ở đây vắt lại. Tương tự như vậy thì các bạn tết đến cuối hàng. Các bạn có cái sợi này khoảng 1,5 mét. Và các bạn làm 2 sợi như vậy ha. Đây mình đã làm một sợi rồi. Các bạn tết lại như thế này nè. Đó. Rồi khi các bạn tết xong đến cuối hàng thì các bạn buộc chắc lại nha. Mình dùng một sợi riêng lẻ. Các bạn buộc. Rồi sau đó các bạn cắt sát vào. Sau đó các bạn đốt cái đầu chỉ cho nó đừng có tưa ra. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn ráp cái phần quai túi như thế này. Mình ráp một bên rồi, bây giờ còn một bên. Các bạn để cái phần quai như thế này. Ở phần dưới đáy túi nó gần nhau, và lên đây các bạn cho nó ra xa xa, nó hình chữ V chút xíu. Rồi sau đó các bạn dùng súng bắn keo mình dán, sau đó các bạn lại dùng chỉ mình kết thêm vào nữa cho nó chắc ha.
ở những cái phần mà màu be gừng nè, các bạn dán vào. Rồi đến đây. Rồi đến đây các bạn cũng dán y như vậy và chúng ta vuốt thẳng ra cho nó cùng chiều. Rồi các bạn cũng dán, chúng ta canh dán cho nó đều. Sau đó các bạn dùng kim chúng ta kết ở những cái vị trí như thế này các bạn. Đó, đây, đây, kết vào cho nó chắc. Các bạn cũng có thể dùng chỉ màu vàng để mình trang trí thêm nha các bạn. Rồi, như vậy là mình đã hướng dẫn xong phần móc chiếc túi lưới có họa tiết là chữ X và phối hai màu đó là màu vàng tươi và màu be gừng bằng sợi macrame 2mm đó các bạn. Ở bên ngoài xinh lắm các bạn. Các bạn hãy nhanh tay chọn màu chỉ mà mình yêu thích để thao tác một chiếc túi bổ sung vào bộ sưu tập túi của mình nhé. Mình chúc các bạn móc thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video. Rồi bây giờ bắt đầu mình đi cái hoa văn chữ X này các bạn. Các bạn đánh dấu ở vị trí này đi. Rồi. Phần mũi đầu tiên các bạn đánh dấu này chúng ta sẽ đi 1, 2, 3. Các bạn đâm kim vào chân mũi thứ tư. Có nghĩa là nếu các bạn đếm luôn cái phần mình đánh dấu nè, 1, 2, 3, 4 thì các bạn đâm kim vào chân mũi thứ 5. Rồi, kéo lên. Các bạn sẽ lên 9 bính, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Rồi, bây giờ các bạn đi như thế này. Chúng ta sẽ quấn chỉ 3 lần. 1 nè, 2 nè, 3. Rồi.